À, bây giờ đến đây là một người đàn anh của Ngân Tuấn, bây giờ đến một người đàn chị của Ngân Tuấn, cũng rất là được sự mến mộ yêu thương của tất cả bao nhiêu năm nay của những người khán giả yêu thương, đó là giọng hát của nghệ sĩ nhân dân Thoại Miêu. Một tràng pháo tay nhiệt cho nghệ sĩ nhân dân Thoại Miêu, một người đàn chị mà lúc nào Ngân Tuấn cũng tôn kính. Xin mời chị yêu của em. Em sẽ dìu chị lên. Hôm nay chị đẹp quá. Dạ kính thưa má, dạ kính thưa tất cả quý vị quan khách có mặt trong buổi tiệc lễ mừng thọ của má hôm nay. Để góp vui thì Thảo My cũng xin gửi đến một bài tân cổ với tựa đề Tình Thắm Duyên Quê. Xin mời tất cả cùng thưởng thức và nhớ vỗ tay cổ vũ cho chị Miêu nha. Tình nồng thấm xuyên qua bao mái tranh, ngọt ngào dân hương dương mai tốt xanh. Những tình mặn mà là những tình đơn sơ, quê tôi vẫn đẹp đẹp mấy tình ngây thơ. Chiều làng quê sái xưa trong tiếng ca, người làng quê yêu bông lúa thiết tha. Những mẹ già ngồi trong tre đùa xóm dưới, rung rung môi cười như thuở còn đôi mươi. Đẹp quá nơi đồng ruộng quê ta, xanh ngát bao la chắp chơi cánh cò bay về tổ ấm. Chiều trước sân mẹ cười vui trong đàn con nhỏ, nhìn khói bếp nhà ai đang quyện trắng khung trời. Vui bớt chiều nay cô gái ngân nga khúc nhà yêu đời, anh trai ngập ngừng trao tay chùm khế ngọt, mộc mạc vô cùng là tình thắm duyên quê. Trên bờ đê xa em vội vã bước nhanh, gánh lúa nặng vai mà môi vẫn tươi cười. Em mong cho đừng trễ chuyến đò ngang, đem lọn mía củ khoai cho đàn em nhỏ vui mừng. Nghe trong lòng bao duyên sao mà thốt không nên lời, xin gửi theo mây trời muốn vang lời yêu, mong duyên tình bền lâu. Anh ơi khoan hò khoan, trên sông con đò ngang, khoan hơi khoan hò em về chăm lo. Việc nhà thốt lúa dung dương anh ơi khoan hò khoan, lúa chín tô mồ hôi bao ê chề, tới mùa đơm bông khơi ngàn lối sông gặp nhanh ta gánh về. Lúa tỏa hương thơm ngào ngạt cả khung trời, tiếng hát say sưa trên đồng lúa như lời tự tình của sông nước quê hương. Bao mùa rồi lúa trổ quặng bông, cá lội đầy sông cho ta đời no ấm. Ơi quê hương với ân tình sâu đậm, say lòng ta như khúc hát thanh bình. Soi bóng lung linh lòng quê chung thủy như mình với ta, duyên nồng mặn nghĩa thiết tha.
cùng nhau xây đất một mái nhà yêu thương. Chiều tàn rơi trên đê nghe tiếng ai hẹn hò nhau vui duyên thăm gái trai, tiếng hò chơi vơi khi trăng ngà la lơi trên đê rộn ràng bao tiếng chạy buông lơi. Hàng dừa cao yên mưa soi bóng sông, mong ngày mai say sưa những ước mong. Gái miền sông Hương hẹn trai miền Cửu Long, hai ta ước thề xây thắm tình duyên quê, hai ta ước thề xây thắm tình duyên quê. Một tràng pháo đồng nhiệt cho nghệ sĩ Dương Thoại Miêu. Rất là dễ thương. Dạ, xin cảm ơn rất nhiều những tràng vỗ tay cổ vũ của tất cả bà con cô bác. Xin cảm ơn rất nhiều. Chị mới có 40 tuổi thôi, rất là trẻ đẹp, dễ thương. Cảm ơn chị Thoại Miêu rất nhiều.